người ta vui vẻ đón xuân về. Sao em lại nỡ đi về nơi xa? Đành ngậm ngùi nhưng cũng chẳng biết làm sao được. Thôi thì cầu nguyện cho em mãi mãi ra đi về nơi cõi Phật. Hãy độ trì cho anh, cho mọi người được mãi bình yên. Em ơi, mùa xuân đến thì hoa đua nở, nhưng còn giờ đây xuân đến thì em ra đi chẳng nói câu. Ơi hỡi em ơi, làm sao bấy giờ mãi mãi trên đời này anh ngậm ngùi mất em kể từ đây. Em bỏ ra đi, em nhung mơ trên đời này. Cuộc đau tim hát năm nay, anh em ta bây giờ mãi mãi lìa xa. Em Nhung ơi, bao năm nay thì hai đứa ta dừng giờ đây em lớn dần, mãi mãi em đi về, mãi mãi đi về nơi chốn bóng lăng. Em thời có biết rằng lòng anh rất chân thành, giờ đây xa nhau rồi còn đâu đưa lại bên. Em mùa xuân đến mất rồi, giang lại nói tiếng cười, lại nói tiếng cười của
em về nơi mộ phần linh